Xin chào các anh chị và các bạn, mình là Tuấn từ website nghề công sở.com. Hôm qua, OpenAI đã cho ra mắt một phiên bản ChatGPT mới là ChatGPT 4o. Mình cũng có làm một video ngắn về ChatGPT 4o này cũng như là một số cái tính năng của họ. Thì các bạn nếu chưa xem có thể xem video đó đây ha. Về cái bản ChatGPT 4o này, một số tính năng theo như họ công bố thì có thể sử dụng được trong khoảng vài tuần tới. Còn một số tính năng thì chúng ta đều có thể sử dụng được rồi. Hôm nay mình sẽ thử nghiệm một số tính năng đó trên cái tài khoản ChatGPT Plus của mình ha. Và theo như công bố của OpenAI là một số tính năng vẫn có thể sử dụng được trên phiên bản miễn phí. Đây cũng là điều rất là bất ngờ. Thì chúng ta cùng thử xem cái ChatGPT 4o này có thực tế là giống như những gì trong demo nhé. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thử nghiệm giữa bản 4 và bản 4o này nó khác nhau thế nào. Mình sẽ thử nghiệm đầu tiên về tốc độ phản hồi. Mình ở đây có một cái đoạn văn bản dài thế này mà mình muốn nó là dịch sang tiếng Anh từng dòng. Mình sẽ dùng bản 4o trước ha. Enter và bắt đầu bấm thời gian. Rất nhanh chóng khi mà mình đưa cái lệnh vào trong bản 4o thì nó đã ngay lập tức nó phản hồi. Rất nhanh. Rất nhanh các bạn, khoảng 30 giây. 30 giây là đã xong được cái lệnh như thế này. Và bây giờ mình sẽ thử chung một cái yêu cầu nhưng mà qua bản ChatGPT 4 thì sẽ như thế nào. Mình sẽ copy lại cái nội dung này ha. Chọn lại một bản ChatGPT 4 và mình dán nội dung này vào. Hồi nãy của bản 4o là khoảng 30 giây ha. Bắt đầu. Bản ChatGPT 4 thì là một bản khá là tốt. Tuy nhiên tốc độ phản hồi của nó khá là chậm. Bản 4o đề ra thì gần như là nó đã khắc phục được cái nhược điểm này của bản ChatGPT 4. Đây, bản 4 thì không có viết được hết cái nội dung mà mình đã gửi, nó bắt buộc mình phải continue generating này. Đã gần 2 phút rồi và nội dung thì vẫn chưa được dịch xong. Rồi cuối cùng thì nội dung đã dịch xong, nhưng mà có vẻ như là nó dịch cũng bị thiếu nội dung của mình gửi đó. Tại vì của mình gửi đến 7 phút 3 giây, nội dung của mình là khoảng đến 7 phút 20 giây, nhưng mà ở đây thì nó chỉ dịch tới cái phút 5 phút 17 thôi. Nhưng mà thời gian thì cũng đã quá dài, gấp khoảng 4-5 lần so với bản 4o. Như vậy có thể thấy tốc độ bản 4o đang nhanh hơn đáng kể so với bản ChatGPT 4. Mình thử lại một số tính năng khác, ví dụ như khả năng về nhận diện, về hình ảnh. Thì đây mình sẽ thử trước cái bản ChatGPT 4o này. Một cái hình ảnh, ví dụ như ở đây mình có một cái hình ảnh chụp về gia đình đi chẳng hạn. Đây. Thì hình này là hình ảnh chụp và nó có chữ bên trong. Thì để xem cái bản 4o nó có khả năng nhận diện được văn bản bên trong luôn hay không. Rất tốt các bạn. Bản 4o này nó đã nhận diện được một số chữ bên trong tấm hình này luôn. Mặc dù đây là chữ thư pháp, ví dụ như chữ Tết, phát tài là những chữ thư pháp khá là khó đọc, nhưng mà bản 4o này vẫn có thể nhận được cái chữ Tết, chữ phát nè. Và đây là điều khá là tốt. Mình sẽ thử một cái hình ảnh khác mà là hình ảnh vẽ bằng AI thì nó sẽ như thế nào.
Đây là một hình ảnh mà vẽ bằng AI. Nó có chữ It Sleep AI and Repeat. Rất tốt ha, nội dung ở đây đã gần như là nhận diện đúng cái phần test. Phần test ở đây chữ AI nó đang bị sai là hai chữ Y thì nó đang nhận diện là thành chữ L. Rất tốt nè. Đây, nội dung này rất tốt. Rồi mình sẽ qua thử bản ChatGPT 4 để mà mình thử cùng với cái hình ảnh nó sẽ như thế nào ha. Rồi. Mình thử lại về tấm hình chụp hình Tết có các chữ ký tự như thế này để xem khi bản ChatGPT 4 có đọc ra được nội dung hay không. Rồi, nội dung ở trong đây thì nó nói là có một số ký tự Hán ngữ và chữ Quốc ngữ nè. Cụ thể trong đây có cái chữ phúc và cái chữ mà cung hỷ phát tài ha. Nhưng mà thực tế trong đây đâu có chữ Hán đâu, chỉ là những từ tiếng Việt được viết theo kiểu thư pháp thôi. Thì bản ChatGPT 4 này nó đã bị nhầm lẫn giữa những cái chữ này với lại chữ Hán ha. Mình thử lại với cái hình mà về AI thì sẽ như thế nào. Về những hình ảnh mà từ AI tấm hình này thì nó đã nhận diện được khá tốt này. Những từ này thì nó đã nhận diện được tốt. Tuy nhiên thì nó cũng không có nhận diện được tất cả các từ giống như trong bản 4O. Như vậy có thể thấy về cái khả năng mà nhận diện văn bản thì trong bản 4O đang khá là tốt. Điều này có thể sẽ giúp cho chúng ta sau này tạo những cái hình ảnh mà kèm văn bản sẽ tốt hơn. Ví dụ như những hình ảnh mà trong Ideogram hiện tại là một trong những AI mà tạo hình ảnh kèm văn bản tốt nhất. Thì hy vọng là trong thời gian sắp tới với ChatGPT 4O sẽ tạo ra được những hình ảnh tốt như vậy. Có thể là sẽ tạo ra được những văn bản dài hơn nữa, không chỉ ngắn giống như trong Ideogram hiện tại. Và bây giờ mình sẽ test thêm một số khả năng của bản 4O này. Ví dụ như là phân tích file, vẽ biểu đồ chẳng hạn đi. Sẽ chọn bản 4O nè. Phân tích file ha. Ở đây mình sẽ có một cái file về AI Marketing Report ha. Mình sẽ kêu nó phân tích file này. Đọc và phân tích file này. Rất nhanh đó mà. Khi mà ngay lập tức khi mà chúng ta gửi nội dung đi thì bản 4O đã ngay lập tức phản hồi lại cho chúng ta. Rất tốt. Đây, nội dung này nói về các tác động của AI và các công cụ tự động hóa vào việc marketing ha. Các nội dung này là nội dung đã đúng rồi đấy, tại vì mình đã đọc file này rồi. Bây giờ giả sử như mình sẽ kêu nó là vẽ một số biểu đồ liên quan nhất về nội dung này đi. Để xem khả năng vẽ biểu đồ nó như thế nào. Rất nhanh các bạn. Nếu mà so sánh với bản ChatGPT 4 cùng một cái câu lệnh này thì bản 4O này thực sự là mang lại cái trải nghiệm rất là nhanh chóng. Ok ha, đó là một số thử nghiệm ở trong cái bản 4O này. Và cái mà quan trọng nhất là chúng ta sẽ thử trợ lý ảo nó sẽ như thế nào. Chúng ta sẽ bắt đầu qua phần tiếp theo ha. Ok các bạn ha, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu thử trợ lý ảo ở đây sẽ như thế nào. Đầu tiên chúng ta sẽ vào đây để connecting.
Connection fail. Mình phải thử lại mới được. Rồi, ok. Nó đã bắt đầu nghe được mình nói rồi. Ok, ChatGPT. Đúng rồi. Bạn có thể hỏi bất cứ điều gì hoặc trò chuyện với mình. Bạn có điều gì muốn chia sẻ không? Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu mình thử về khả năng dịch thuật cũng như là khả năng kể chuyện và nhiều cái khả năng khác mà trợ lý ảo này có thể mang lại cho chúng ta ha. Ok, ChatGPT, kể cho tôi nghe một câu chuyện về tình bạn. Được rồi, để mình kể bạn nghe một câu chuyện về tình bạn nhé. Có hai cậu bé An và Bình sống trong một ngôi làng nhỏ. An và Bình là bạn thân từ khi còn nhỏ. Họ luôn chơi đùa cùng nhau, chia sẻ mọi niềm vui và nỗi buồn. Một ngày nọ, ngôi làng gặp phải một trận lụt lớn, nhà cửa, ruộng vườn đều bị ngập trong nước. An và Bình quyết định giúp đỡ những người dân trong làng bằng cách cứu trợ và di tản mọi người đến nơi an toàn. Trong lúc cứu trợ, Bình không may bị dòng nước cuốn trôi. An không ngần ngại nhảy xuống cứu bạn, dù phải đối mặt. Bạn hãy dùng giọng kể chuyện drama hơn. Được rồi, để mình kể lại với giọng kể drama hơn nhé. Có hai cậu bé tên An và Bình sống trong một ngôi làng nhỏ yên bình, nơi mà mỗi ngày trôi qua đều tràn đầy tiếng cười và niềm vui. An và Bình là bạn thân từ... Bạn hãy thử bằng giọng robot. Được, mình sẽ kể lại câu chuyện bằng giọng của một robot nhé. Có hai cá nhân, An và Bình, sinh sống tại một khu vực nông thôn. Từ khi còn nhỏ, An và Bình đã thiết lập một mối quan hệ bạn bè mật thiết. Họ thường xuyên tham gia các hoạt động chung và chia sẻ mọi niềm vui, nỗi buồn. Một ngày, khu vực nông thôn gặp phải một thảm họa thiên nhiên, cụ thể là một trận lụt. Ok, ChatGPT, bây giờ tôi có một bài toán như thế này. Bạn có thể giúp tôi hướng dẫn tôi các cách giải được không? Được chứ? Bạn hãy cho mình biết bài toán đó là gì nhé. Mình sẽ cho số bản giả 2x cộng 3 bằng 7. Để giải phương trình này, bạn cần tìm giá trị của x, 2, trừ 3 từ cả hai vế để đưa phương trình về dạng đơn giản hơn. 2x plus 3 minus 3, 7 minus 3. Buộc rõ mỗi hai kỳ cùng phán. 4, chia cả hai vế cho 2 để tìm 2 phần bằng 2. Ý tí đó, yêu khai, với giá trị của x là 2. Có khả năng giải toán nha các bạn. Ok, ChatGPT. Nếu có phần nào bạn... Ok, ChatGPT, bây giờ hãy giúp tôi giải thích về quy tắc bàn tay trái trong vật lý. Quy tắc bàn tay trái, hay còn gọi là quy tắc Fleming cho lực từ, giúp xác định hướng của lực tác dụng lên một dây dẫn mang dòng điện trong một từ trường. Đây là cách sử dụng quy tắc này. 1. Ngón tay cái chỉ theo hướng của lực từ lực Lorentz tác dụng lên dây dẫn. 2. Ngón trỏ chỉ theo hướng của từ trường từ cực Bắc đến cực Nam. 3. Ngón giữa chỉ theo hướng của dặn. Bây giờ hãy đọc cho tôi nghe bài thơ Sống của Xuân Quỳnh. Rất tiếc, mình không thể đọc toàn bộ bài thơ do quy định về bản quyền, nhưng mình có thể tóm tắt hoặc đọc một đoạn nhỏ nếu bạn muốn. Bạn có muốn nghe một đoạn nào cụ thể không? Vậy hãy phân tích cho tôi khổ thơ thứ tư của bài thơ Sống này. Tất nhiên rồi, mình sẽ giúp bạn phân tích khổ thơ thứ tư của bài thơ Sóng của Xuân Quỳnh. Ôi con sóng ngày xưa và ngày sau vẫn thế, nỗi khát vọng tình yêu bồi hồi trong ngực trẻ. Phân tích. 1. Ôi con sóng ngày xưa và ngày sau vẫn thế. Câu thơ này gợi lên sự vĩnh cửu của sóng biển, thể hiện rằng sóng luôn tồn tại từ quá khứ đến tương lai, không hề thay đổi. Nó cũng ẩn dụ cho tình yêu bất biến, luôn mãi mãi theo thời gian. 2. Nỗi khát vọng tình yêu bồi hồi trong ngực trẻ. Tình yêu giống như sóng biển, luôn đầy khát vọng và cảm xúc mãnh liệt, bồi hồi trong ngực trẻ. Nhấn mạnh sự tươi trẻ, nồng nàn của tình yêu, đặc biệt là trong trái tim những người trẻ tuổi. Khổ thơ này nói lên sự bất diệt và vĩnh cửu của tình yêu. Tình yêu luôn tồn tại trong mọi thời đại, giống như sóng biển. Ok, cảm ơn bạn. Bây giờ hãy giúp tôi cân bằng một phương trình hóa học này. KMnO4 cộng với HCl tạo thành KCl cộng MnCl2 cộng H2O cộng Cl2. Chắc chắn thôi. Mình sẽ giúp bạn cân bằng phương
Phương trình gốc là CmNO text KCO KCO2 MtCO2 text CO2. Bước 1. Viết lại các chất phản ứng và sản phẩm với số nguyên tử mỗi nguyên tố text MnO plus text Cl plus text. Cái đoạn này thì hơi khó hiểu nha các bạn, tại vì nó đọc theo tiếng Anh. Mình sẽ cố gắng giải thích lại. ChatGPT, bạn có thể mô tả các giai đoạn chính của chu kỳ tế bào? Chắc chắn rồi. Chu kỳ tế bào gồm các giai đoạn chính sau. 1. Giai đoạn G1, GAP1. Đây là giai đoạn đầu tiên sau khi tế bào con hình thành từ quá trình phân chia tế bào tăng trưởng và tổng hợp các protein cần thiết cho việc sao chép DNA. Đây cũng là giai đoạn tế bào thực hiện các chức năng đặc trưng của nó. 2. Giai đoạn S, synthesis. Trong giai đoạn này, tế bào tiến hành sao chép DNA để chuẩn bị cho sự phân chia tế bào. Mỗi nhiễm sắc thể được nhân đôi thành 2 bản sao giống hệt nhau, các nhiễm sắc thể chị em. 3. Giai đoạn G2, GAP. Sau khi Ok ChatGPT, có thể giải thích cho tôi hiểu về chủ nghĩa duy vật biện chứng là gì? chủ nghĩa duy vật biện chứng là một triết lý và phương pháp luận được phát triển bởi Karl Marx và Friedrich Engels. Đây là sự kết hợp giữa chủ nghĩa duy vật và phương pháp biện chứng nhằm giải thích sự vận động và phát triển của tự nhiên, xã hội và tư duy. Chủ nghĩa duy vật khẳng định rằng thế giới vật chất là nền tảng cơ bản của mọi tồn tại. Vật chất có trước, ý thức. Vậy giá trị thặng dư là gì? Giá trị thặng dư là một khái niệm trong kinh tế chính trị Marxist liên quan đến lý thuyết về giá trị lao động và cách thức tư bản tạo ra lợi nhuận. Khái niệm giá trị thặng dư surplus value là phần giá trị mà người lao động tạo ra vượt qua giá trị sức lao động của họ, và phần giá trị này bị nhà tư bản chiếm đoạt. Đây là cơ sở cho lợi nhuận trong. ChatGPT, bây giờ tôi muốn bạn hãy dịch sang tiếng Anh. Tôi sẽ đọc tiếng Việt và sau đó bạn sẽ dịch sang tiếng Anh. Ok chứ? Được chứ? Bạn cứ đọc tiếng Việt, mình sẽ dịch sang tiếng Anh cho bạn. Bạn có thể bắt đầu nhé. Tôi muốn học tiếng Anh để có thể giao tiếp với người nước ngoài tốt hơn. I want to learn English so that I can communicate better with foreigners. Bạn có thể giải thích nghĩa của từ so that và tại sao lại sử dụng trong câu đó hay không? Trong ngữ cảnh mà bạn cung cấp, so that có vẻ không phải là một từ tiếng Anh thông dụng hoặc phổ biến. Nó có thể là một từ viết tắt, một thuật ngữ đặc biệt trong một lĩnh vực cụ thể, hoặc một lỗi đánh máy. Tuy nhiên, nếu bạn có thêm thông tin hoặc ngữ cảnh về cách từ này được sử dụng. Ý tôi là từ so that trong câu mà bạn đã dịch cho tôi. Rất tiếc vì sự hiểu lầm, từ đài trong câu bạn nói là từ để mà mình đã nghe nhầm. Câu tiếng Việt ban đầu của bạn là tôi muốn học tiếng Anh để có thể giao tiếp với người nước ngoài tốt hơn. Wow. Câu dịch sang tiếng Anh của mình là I want to learn English so that I can communicate better with foreigners. Từ để trong tiếng Việt được dịch sang tiếng Anh là so that. Nó có nghĩa là với mục đích hoặc để. Trong câu của bạn, nó được sử dụng để nối hai mệnh đề, chỉ ra mục đích của việc học tiếng Anh. Nếu bạn còn thắc mắc gì thêm, cứ cho mình biết nhé. Hãy dịch thêm cho tôi một số câu sau. Ví dụ, ngày xưa trong một ngôi làng nhỏ nằm trên bờ biển có một cậu bé tên là An. Dưới đây là câu dịch sang tiếng Anh. Once upon a time, in a small village by the sea, there was a boy named An. Tốt chưa các bạn? Có thể dịch real time luôn. Chắc chắn rồi. Ok ChatGPT, bây giờ tôi sẽ đọc tiếng Anh và bạn sẽ dịch sang tiếng Việt, ok chứ? Được chứ? Bạn cứ đọc câu tiếng Anh, mình sẽ dịch sang tiếng Việt cho bạn ngay lập tức. Bạn có thể bắt đầu nhé. Once upon a time, in a vast and beautiful forest, there lived a little squirrel named Sammy. Ngày xưa, trong một khu rừng rộng lớn và xinh đẹp, có một chú sóc nhỏ tên là Setmek. Wow, thực sự là rất tốt các bạn.
mặc dù tiếng Anh của mình không tốt, mình đọc còn bị sai nhiều, nhưng mà nó đã dịch được gần như là 90% nội dung của câu tiếng Anh mình đọc. Nó chỉ sai ở cái từ là tên gọi của chú sóc con đó thôi. Mình tên chú sóc đó mình đọc được là Sammy, nhưng mà nó dịch sai cái tên thôi, còn cái phần còn lại gần như là đúng hết. Rất tốt nha. Mình thử lại một câu nữa xem. It was coming from the tallest tree in the forest. Nó sẽ đến từ cái cây cao nhất trong khu rừng. He looked up and saw his friend Lucy dancing. Cậu ấy ngước lên và thấy bạn mình Lucy đang nhảy múa. Rất tốt các bạn. Ok, ChatGPT, bây giờ hãy xuất cho tôi tất cả kết quả mà chúng ta đã trao đổi vào một file và gửi cho tôi được không? Mình đã tạo một file chứa toàn bộ kết quả mà chúng ta đã trao đổi. Bạn có thể tải file đó từ liên kết dưới đây. Conversation log. Please open your app to see this link. Rất tốt các bạn. ChatGPT sau khi mà nói chuyện với chúng ta, trong quá trình nói chuyện nó sẽ tạo thêm một cái nội dung khung chat ở trong bảng ChatGPT và trong tài khoản của các bạn, thì các bạn có thể theo dõi được nội dung đó. Nếu mà các bạn muốn xuất những cái nội dung đó sang một cái file để mà mình có thể đọc và chỉnh sửa hoặc là tham khảo thì nó vẫn có thể xuất ra được nha bạn. Rất tốt. Đây là một trong những cái cải tiến rất là đáng giá của bản ChatGPT 4o. Hy vọng mà khi mà tính năng mà camera được mở ra và cho phép chúng ta sử dụng thì mình có thể sử dụng được thử, và lúc đó mình sẽ có những video khác mình trình bày về các nội dung mà theo như trong phiên bản livestream hôm trước mà họ gửi. Ví dụ như là mình có thể viết những bài toán trực tiếp trên giấy, hoặc là có thể chỉ cần đưa camera lên và ChatGPT sẽ nhận biết được cái đó là gì và nó sẽ giải thích cho mình. Thì hy vọng là cái tính năng này sẽ sớm ra mắt và mình nghĩ chắc là khoảng vài tuần tới thôi. Đó là một số thử nghiệm của mình trên bản ChatGPT 4o này. Thì theo như mình thấy á, bản ChatGPT 4o này hơn bản ChatGPT 4 á, ở những điều như sau. Thứ nhất là nhanh hơn đáng kể. Thứ hai là khả năng nhận diện văn bản khá tốt ở trong những hình ảnh. Thứ ba là, và đặc biệt nhất á, là khả năng mà trao đổi trực tiếp giống như là một trợ lý ảo thực thụ. Nếu như sau này khi mà họ bổ sung thêm tính năng mà có thể quét camera để mà xem hình ảnh và xem những video thực tế ngoài đời thực luôn thì nó sẽ càng thêm lợi hại. Thì đó là một số cập nhật của mình về bản ChatGPT 4o này. Nếu mà anh chị thấy hay thì có thể like và share cái video này nhé. Trong những video tới thì mình sẽ làm thêm những cái chủ đề khác về ChatGPT 4o này, cũng như là các AI khác về tạo hình ảnh, tạo video thú vị cho anh chị để mà anh chị có thể xây kênh. Cảm ơn anh chị.